Tu là gì? Một góc nhìn từ hành trình của thầy Minh Tuệ. Viết bởi Thùy Trang. Thùy Trang xin được chia sẻ vài suy nghĩ, có thể nghe hơi nghịch lý, nhưng đó là quan niệm thật lòng từ tâm mình. Mình nghĩ sao thì xin nói vậy, không thêm không bớt. Gần đây có một đoạn video trên YouTube, trong đó thầy Minh Tuệ đã nhẹ nhàng xác nhận rằng thầy đang học tu, chưa chính thức là tu sĩ, chưa thọ giới tỳ kheo, và vì vậy thầy chỉ nhận tên Minh Tuệ chứ không dùng danh xưng Thích Minh Tuệ. Theo giới luật nhà Phật, khi chưa thọ giới và chưa trở thành đệ tử chính thức của Đức Thích Ca Mâu Ni, thì chưa mang họ Thích là đúng quy củ. Thế nhưng trong nhãn quan của Thùy Trang, một người đang hành trì nghiêm ngặt, mỗi ngày chỉ ăn một bữa, không cất giữ tiền bạc, đi chân đất, không trú xứ cố định, không chùa chiền, không tài sản, không tiện nghi, mà vẫn giữ được tâm an lạc và nụ cười thanh thản, thì người đó đã là người tu rồi. Không cần đợi ai phong danh hay gắn cho chiếc áo vàng thì mới gọi là tu. Trong Kinh Pháp Cú, lời không làm mọi điều ác, thành tựu các hạnh lành, tâm ý giữ trong sạch. Và điều khiến mình xúc động sâu sắc là những người đang lặng lẽ đi theo thầy. Họ là những Phật tử đến từ Việt Nam, từ Mỹ, từ Úc và từ nhiều quốc gia xa xôi khác. Dù khoảng cách địa lý có ngàn trùng, dù thời gian sinh hoạt có bị đảo lộn, họ vẫn tìm đến Thái Lan, đến Malaysia, rồi đến tận đất nước xa xôi như Sri Lanka, chỉ để được cúng dường cho tăng đoàn mỗi ngày. Có người dậy từ 2 giờ sáng để nấu cơm cúng dường. Có người thức trắng cả đêm vì chuyến đi quá gấp. Có người mang con nhỏ đi cùng, chỉ để được một lần đảnh lễ thầy. Có người gom góp từng đồng để mua vé máy bay, thuê xe, thuê luật sư cho tăng đoàn. Có người lặng lẽ đi sau bảo vệ, tìm đường, lo nơi nghỉ qua đêm, dịch thuật giấy tờ, liên lạc chính quyền sở tại. Họ không được gọi là tu sĩ, nhưng chính họ đang tu. Và có cả những anh chị em, dù không có mặt tại nơi thầy đi qua, nhưng mỗi ngày vẫn dõi theo tin tức, lo lắng từng bước chân của thầy. Họ âm thầm cầu nguyện, âm thầm lên tiếng bảo vệ khi thấy thầy bị hiểu lầm, bị tấn công bằng lời nói độc địa. Những người ấy, trong tâm Thùy Trang là hình thức bên ngoài đang tu. Tu là khi trong lòng mình khởi thiện ý, tay mình làm điều lành, lời nói mình mang lại an lạc cho người khác. Tu là một hành trình nuôi dưỡng và phát triển 3 năng lượng lớn: bi, trí và dũng. Bi là lòng từ bi, thương không phân biệt, là khả năng cảm thông trước khổ đau của người khác. Những người nấu cơm cúng dường trong âm thầm, dâng một phần công sức nhỏ bé với tất cả tấm lòng, đang sống trong bi. Trí là sự hiểu biết đúng, sai, không dính mắc vào hình tướng, không lầm lẫn giữa chánh và tà. Những người không bị cuốn vào lời thị phi, vẫn kiên định đồng hành cùng thầy Minh Tuệ, là đang hành trí. Dũng là dũng cảm, nghị lực vượt qua khó khăn, giữ gìn đạo tâm giữa thử thách, không lùi bước trước chướng duyên. Những người sẵn sàng đi xa, sẵn sàng chịu hiểu lầm, chịu công kích để bảo vệ điều mình tin là chánh pháp thì chính họ đang sống với dũng. Cha mẹ tại tiền như Phật tại thế, gặp thời không có Phật, khéo thờ cha mẹ tức là thờ Phật vậy. Kinh Tứ Thập Nhị Chương. Vậy nên, tu không phải chỉ là gõ mõ tụng kinh, không phải là mặc áo lam, không phải chỉ là xưng danh hiệu hay thọ giới. Tu là khi mình sống có hiếu với cha mẹ, biết yêu thương anh chị em, giữ gìn hạnh phúc vợ chồng, và biết dạy con bằng lòng từ bi thay vì sự nóng giận. Ngược lại, có những người khoác áo tu, sống trong chùa, có danh xưng, có diễn đàn giảng pháp, nhưng lại dùng lời để công kích, phỉ báng, gieo nghi kỵ và chia rẽ như ông thợ tu Thích Nhật Từ. Họ cũng nói là tu, nhưng nếu tu như vậy, Thùy Trang xin gọi họ là tu hú. Tu không phải là chiếm chùa, gom tiền, giành danh, lợi dụng tôn giáo kinh tài. Tu không phải là dùng pháp lý để dẹp người ngay, mà là dùng bi để cảm hóa, trí để hiểu đúng, và dũng để bảo vệ chánh đạo. Tu là khi mình không khoe mình tu. Đôi khi chẳng biết mình đang tu. Chỉ cần sống đúng, sống thật, sống tử tế thì đã là tu rồi.